Tonight, it looks like there's no one speaking Dharma for you either. Tối nay không có ai cũng tình nguyện nói pháp cho quý vị nghe hết. Does anyone have any questions or any things like to discuss or bring up? Có ai muốn có chuyện gì, thắc mắc gì không? Hoặc là có gì muốn bàn tới không? No questions? Không ai thắc mắc gì hết hả? Okay. All right. Then we can continue with Master YongHua's discussing Master YongHua's Shastra. Mình tiếp tục nói thêm một tí nữa. Now we're going into the more advanced concepts, maybe a little bit hard for you to understand. Thì mình tiếp tục nói cái ngài HuiHai, cái bài luận án HuiHai về cái tâm người giác ngộ. Nó hơi khó hiểu một tí, nhưng điều cái này nó rất là sâu sắc, thành trồng chủng tử rất là tốt. Sometimes when you listen to the Dharma, it's just as important to plant the seeds of great wisdom than understanding, much more important. Thành nghe pháp đó, nhiều khi mình trồng cái chủng tử, nghe cái chánh pháp đó, để mình trồng chủng tử để sau mình giác ngộ, nó quan trọng hơn là hiểu biết. The Dharma is not really meant for you to understand. The profound Dharma is not possible for you to understand the Dharma, penetrate the Dharma. Cái chánh pháp cái việc khó mà thông đạt lắm. Okay. So it takes many iterations. Thành cần phải trồng đuôi trồng tới. Okay. It's just like farming, giống như là trồng trọt vậy đó. Mình phải trồng cái chủng tử trước. You first start with acquiring great seeds and plant those seeds down. Trước tiên mình phải biết chọn những cái chủng tử mà nó tốt và trồng những chủng tử đó. Okay. All right. So here we are on slide 38. He explains that. So the question is. Earlier he said the perception is not by the sense organs. Phần trước thì ngài HuiHai ngài trả lời rằng là cái mà quý vị thấy đó, cái quý vị mà nhận thức được không phải do cái lục quan quý vị, thực sự không phải do lục quan quý vị. It is not really dependent on the functioning six sense organs at all. Okay, contrary to popular beliefs. It is. So how actually, how do we hear, how do we see, how do we taste? Ta muốn để hỏi là nếu như không phải do những lục quan thì làm sao mình cái cá nhân mình làm sao mình thấy được, mình nếm được, làm sao mình ngửi được? So that's a question. And he says the answer is that the perception is done by your Buddha nature. Thì ngài trả lời, cái mà quý vị thấy, quý vị biết đó nó, okay, thiệt ra do cái Phật tính của quý vị. Okay, so that's why it is that when you listen to the Dharma, you learn the Dharma, is not that important for you to understand. Thành ra vậy mới nói quý vị trở lại cái vấn đề là quý vị lúc mà học pháp đó, không cần phải hiểu nhiều, nhất thiết không cần phải hiểu. Okay. Tại vì cái hiểu quý vị đó là nó không quan trọng bằng cái đó là cái hiểu của cái tâm hạn chế của quý vị. The understanding you arrive at is based on your false mind, your thinking mind. Cái óc suy nghĩ quý vị đó nó đòi hiểu. Chứ thiệt ra cái hiểu mà chân chính đó, nó xảy ra từ cái Phật tính của quý vị. The true knowing, the true understanding comes from the Buddha nature. Okay? How so? Because your own nature being essentially pure, profound, bright, and empty, and still.
Tại vì cái Phật tính của quý vị đó, nó vốn là nó thanh tịnh, vốn là rất là thâm sâu, vốn là sáng, vốn là không, và vốn là không nó tịch tịnh. So your Buddha nature basically is pure. Nên cái Phật tính của vị nó thanh tịnh. There's no defilement whatsoever. Nó không có cái sự ô uế ở trong đó. Okay? If it's incapable of thinking, for example, bad thoughts. Hàng cái Phật tính quý vị nó không thể nào nghĩ được những cái tư tưởng mà nó tồi tệ. Evil thoughts, những tư tưởng nó gian ác. It's not possible. When those thoughts arise in your mind, you know it's not your Buddha nature. It's from your false mind. Thành những cái tư tưởng nó ác, rồi thận giận, nó tham, nó sân, nó si đó, nó khởi lên từ cái vòng tâm của quý vị. So all thoughts that can be classified as thoughts of greed, of anger, of stupidity arise because of the functioning of your false mind. Recognize that. Phải nhớ cái chuyện đó. It's nothing to be proud of. Mình biết, mình nhận thức rằng những cái tư tưởng nó tham, sân, si là do cái vòng tâm mình khởi lên. Thì đừng có hãnh diện, đừng có nghĩ là chuyện rất là đặc biệt. Don't think it's so special. Any questions or comments? Vậy người ta nói vậy chứ nếu mà không tham tiền làm sao mà có cái sự giàu có, cái sự giàu sang được. You might ask, someone might object to that and say, if you're not greedy, how are you going to have progress in society? How are you going to make fortunes? How can fortunes be made? Sao nó có cái chuyện đó được? What do you think? Cái cuộc sống của mình mà không có tham thì sao mình sống được? In a secular life, your daily life, if you are not greedy, how are you going to be able to function properly? Mình không có sự tham trong cuộc sống mình, sao mà sống bình thường được? Thì cái phước của mình có thì nó tự nhiên nó có, rồi mình đi tham người ta là cái đó là không phải tồn tại của mình đâu. He says that the greed is not necessary because what you have is actually comes from your blessings. The greed doesn't bring any more. Có ý cô nói là cái phước báo mình có sẵn đó rồi. Thành cái tiền bạc, cái của cải của mình là có sẵn rồi, chứ không phải mình cần tham, không phải vì tham mà nó tới. Đó là cái phước mình, nó hiện sự phước mình. So she says that the money, the cars, the good things that you have in your life are actually simply the materialization of your blessings. They don't come because of your greed. Don't necessarily come because of your greed. Agree, disagree, quý vị đồng ý hay không đồng ý? This is so Buddhist. That's why the Buddhists are accused of being very passive. Thành ra cái người Phật tử đó, người ngoài, người đời, tôi nói là Phật giáo mình quá gì đó, quá tiêu cực đi, chỉ ngồi đời thôi. It's just like we're so passive, we're not greedy, we're not angry, you know. So what's the point in living? Nếu mà không tham, không sân thì sống làm cái gì? We're too passive. Nghĩ sao? Yes, ma'am. So are we supposed to be greedy in planting blessings? I can't hear you. So are we supposed to be greedy in planting blessings? Are we supposed to be greedy in planting blessings? Mình có nên tham khi mà để mà trồng cái phước là không? Cái nên tham là không? If you're not greedy to plant blessings, what happens? Nếu quý vị không tham trồng phước, chuyện gì xảy ra?
Mình không có tham gì thầy nói. Trồng phước. Trồng phước thì mình phải trồng rồi, mà cái mình không có trồng đi tham là cái đó là không phải của mình rồi. Mình không tham trồng phước thì chuyện gì xảy ra? Thì nghèo, đói. She says, if you're not greedy, you don't want more blessings, then you're going to become poor. You will become poor if you're not greedy for blessings. And sao Phật giáo mà nói đừng có tham? Then is it contrary to the Buddhist teaching you should have no greed? Không phải Phật giáo mà nói dạy tham là nói hai đường hả? Tham cũng được mà không tham thì cũng được luôn nữa. Đừng tham tiền để tham phước. So you should not be greedy for money, but you should be greedy for blessings. So what's the difference? Nó khác gì ở đó? Generate blessing without the greed, isn't there? Can we generate blessing without greed? Can you generate blessing without greed? Ta hỏi quý vị. Can you generate blessing without greed? Quý vị có thể tạo phước mà không cần tham không? Can you, you lady? Can you generate greed without blessing without greed? Is it possible? Is it? No, I'm asking you personally. Tôi hỏi cái cá nhân quý vị. I'm asking you as a person. Can you generate blessing without greed? Tôi hỏi quý vị, cái người cá nhân quý vị đó, quý vị có thể tạo phước mà không tham lam được không? Can you do that? What? Are you Buddhist? Có người trả lời đó là không. Cũng thể là không tham lam được. Wait a minute. You've been a nun how long, ma'am? Cái người này, người sư cô này bao lâu rồi? And you still greedy? Yes. She admits she's greedy. Vẫn tham như thường. She's a bad nun, clearly. She's a bad nun. Which temple? Who's your master again? Are you from CTTB or something like that? Cái người chắc là từ Phạm Ngọc Thành tới quá. Or somewhere. Wait a minute. How could you? Very bad advertisement. Cái này quảng cáo dở dễ sợ. Mang tiếng, anh em mang tiếng, ông thầy, your teacher will have a bad reputation. I certainly don't recognize her. Nhìn nước mắt nó lòa, không thấy rõ là ai hết. Ai vậy? Who are you again? Can you generate? So she says, I have to be greedy for blessings. Then you Catholic nun or Buddhist nun? Catholic nun. Tôi là bà sơ chứ ma sơ chứ không phải là sư cô. Huh? Yes. The internet has a question. They say you shouldn't be able to generate blessing with greed, right? No. You shouldn't be able to generate blessing with greed. You should. That's the whole point behind it. Okay? Of course you're supposed to be greedy for more blessings. If you're not greedy for more blessings, how are you going to improve? Nếu cái gì mà không có tham hơn, phước hơn thì làm sao quý vị tiến bộ được? Fundamentally, for you to become better, okay, to improve, you have to have more blessings. Quý vị muốn tiến bộ, quý vị phải có nhiều phước hơn. You have to create more blessings. Mình phải tạo nhiều phước hơn. Agree, disagree? It's the facts. Cái đó là cái sự thực tế của mình. Okay? You cannot claim you're millionaire, you have no money in the bank accounts. Cái việc không thể nào nói mình là giàu có mà trong đó nhà không có tiền, không có của cải được. Okay? It's not possible. So, in order for you to improve, you need to create more blessings. Okay? So there's a greed involved there. Thành ra quý vị thấy không? Có cái
có sự tham lam trong đó chứ. How can you say there's no greed? So where's Buddhism? Phật giáo mình nói là sao? Are we supposed to be greedy? Or are we supposed to be non-greedy? Nên tham là không tham. Anyone? If you cannot answer this question, how can you possibly be sent out there to speak Dharma for people? This is so fundamental. Quý vị trả lời câu hỏi của thầy không được, không sao. Thầy đang thử quý vị trả bài tới chừng nào cho thầy gửi quý vị ra nói pháp. Người ta hỏi câu rất giản dị. Thầy Phật giáo quý vị nói không tham, ok? Mà không tham sao mà tu tạ phước được? Chết ngắt. If you cannot answer this, yes. Yes, sir. Can we have some chocolates? The question is, if we give the right answer, can we get more chocolate? We get some kind of reward. Trả lời đúng có được câu sô-cô-la là không? Maybe. Có thể. Not motivating. Ông nói mà không có thể có thì không có cái sự cố gắng ở đó. Yes, sir. Are we supposed to greedy or not greedy? Yes. Thầy con nghĩ là I think we supposed to try ourselves to do our best to create blessing, but we don't expect to receive anything from the blessing we created. Wait a minute. This is very, very creative. So he says, you're supposed to work hard to create blessings, but expect no blessings. Người của chế dễ sợ luôn. Nó là mình á nên tận tâm tận lực mà tạo phước. Đừng có nghĩ là mình sẽ được phước. Trời đất ơi. Yes, ma'am. We generate blessing with greed. That's also including self-benefiting and seeking, right? So when we just generate blessing without, like the Venerable said, we just try our best, but don't think about it. Try our best and don't think about it? Try our best to generate blessing, but then just don't think that, we're doing this for blessing. I have a hard time with that. These people never try that hard to get blessings. Rồi người trả lời tôi nói là mình tận tâm tận lực, mình làm, mình tạo phước. Để đừng có nghĩ gì tới phước hết. Tôi nói như vậy, mấy cái người này hoàn toàn chưa bao giờ tận tâm tận lực tạo phước. This woman never clearly went all out to create blessings. Clearly. Yes. Mình cố gắng mình tạo phước rất là nhiều. Mình đừng có nghĩ gì. Cái người không có tạo phước nó nghèo, cái nó muốn lại chiếm mình rồi. She says, I want to create more blessings so that my sister will be envious of me and then come and kiss up to me. Cái ý cô nói là bây giờ tôi tạo việc nhiều phước, bữa nào mấy chị em tôi nó thèm, nó chạy tới nó năn nỉ, xin xỏ. She says, I'm not greedy, I'm just create more blessings so that my whole family is envious. They come and then they beg for help, beg me. Yes. Blessing through someone who is not greedy. You generate blessing through someone greedy. Càng ngày càng chế ra nữa. And she's even more creative. Okay, first of all, I have a problem. Okay. The great things in this world are created by passion, by giving your all and still not happy with it. Sự thật của cuộc đời, của thế giới chúng ta đó, những cái gì mà tuyệt tác, những cái gì mà tốt đẹp nó được tạo ra tại con người mình đó, vậy là hết tâm, hết sức luôn, mà cứ nghĩ ngày nghĩ đêm mới tới được cái tạo được cái sự thành tựu đó. Okay? Thành cái tạo phước nó cũng như vậy. Similarly, you know the great inventions of the world, okay, are through hard work,
through dedication, through sacrifices. Similarly, great blessings have to be done the same way. Thành ra những cái kỳ tác, những cái tuyệt tác, những cái đài thành công là do thế gian này, do cái sự đam mê của họ, do cái sự hy sinh của họ. Thì cái đại phước nó cũng như vậy, phải cần cái sự hy sinh, cần sự ham mê mới tới được. This is how we humans operate. Tại con người của chúng ta phải như vậy. Agree, disagree? Yes? Then how can you say that you shouldn't be greedy? Sao nói không tham được? It depends on where you are. Tùy cái trình độ của quý vị. Depends on your level. You just admitted to me that as a person, you are greedy by nature. Hiện bây giờ trình rạng quý vị là có lòng tham ở trong. Yes or no? Yes, we are all greedy. Because this is who we are. We want more of the better things. Cái lòng tham chúng ta, nó bản tính nó thích những cái gì nó tốt hơn chúng ta, nhiều hơn, nó nhiều cái sự tốt hơn chúng ta, đúng không? That's who we are. So we greedy by nature. Mình tham mà sao mà nói không tham được? Right? And this is the beauty of the Buddhist teaching. Cái đây là cái tuyệt vời của Phật giáo mình. If you say that, you shouldn't be greedy, and greedy is a bad thing, then you basically are speaking nonsense. Nếu nói mà quý vị không nên tham lam, cái đó là hoàn toàn nó đi ngược lại cái bản tính của mình. In Buddhist teaching, we says, but on the other hand, the Buddhist teaching says, but if you want to become enlightened, you want to return back to your original nature, you have to recognize that your original Buddha nature is not greedy at all. Điều Đức Phật dạy rằng quý vị muốn kiến tánh, muốn thành Phật đó, thì phải hiểu rằng lúc mà quý vị thành Phật, quý vị không tham lam nữa. All he's saying is that when you become a Buddha, there's no greed in you. Right now you're not. Hiện bây giờ quý vị vẫn còn có lòng tham trong đó. Okay? And therefore, use your greed. Okay? Use your nature. Work with your nature in order to go to a better place. Instead of ignoring it, instead of denying it. Thành ra cái Phật Pháp này hay ở chỗ đó. Mình dùng cái khuyết điểm của mình để mình lấp cái khuyết điểm mình để mình trở vào cái sự thành tựu lớn hơn. We work with who we are. That's what makes Buddhism superior. We recognize our faults. We recognize our weaknesses. We solve our weaknesses in order to improve. Thành ra Phật giáo mình nói là mình thấy cái sơ khuyết của mình biết dùng nó để mình tiến bộ được. Okay? Fundamentally, for you to improve, you have to have more blessings. Cái căn bản là cái vị muốn tiến bộ, cái vị phải có nhiều phước hơn. Yes? Okay? So the nature improvement requires greed. Thành cái đặc tính của cái sự tiến bộ có lòng tham lam trong đó mình mới tiến bộ được. You want to be greedy for progress, for improvement, in order for you to improve. Nói cách khác, cái muốn tiến bộ phải có lòng tham cái sự tiến bộ mới tiến bộ được. Agree, disagree? Đúng không? Mình phải tham có sự tiến bộ mình mới tiến bộ được chứ. Fundamentally, as human beings, you need to be greedy to improve in order for us to improve. Is it clear? Đồng ý không đồng ý? All right? So we start out by being greedy to improve. Thì mới bắt đầu tham lam để mà tiến bộ. Right? And what happens? In order for you, this is what's beauty about Chan meditation. Cái này là cái đặc sắc của cái thiền tông mình. He said, you should be greedy. I teach you to be greedy to improve. Thành chúng tôi dạy quý vị nên tham tiến bộ. Okay? You should be greedy to improve. Other people
are taught you should be greedy to get a Mercedes, to get to find love, to have a nicer house, better job and so forth. Những cái tôn giáo khác, những con đường đi khác ta chọn là quý vị nên tham sự thành công, sự giàu có, xe cộ, nhà cửa, tình yêu này nọ. Okay? Buddhism, okay? Our Chan school is different. I'm teaching you to be greedy to improve. Thầy ngược lại, thầy dạy quý vị là tham tiến bộ. All right? It's a different kind of greed. Là tham khác. Okay? This greed here is beneficial for you. The other worldly greed is unbeneficial to you. Cái tham này đó, chúng tôi dạy quý vị đó là nó có lợi cho quý vị. Còn cái thế gian pháp, tham của thế gian, người pháp, người thế gian, nó có hại cho quý vị. That's a distinction. Nó khác biệt nhau ở chỗ đó. So starting out, yes. In terms of samadhi? That's right. Okay. Buddhism, improvement is very precise. It's measured by samadhi level. Cái tiến bộ trong cái thiền tông mình, in our Chan school in particular, okay, is measured by your level of samadhi. Cái thiền tông mà thầy dạy quý vị đây, cái sự tiến bộ này nó dựa trên cái định lực của quý vị. Samadhi level is also reflects the level of blessings you have. Cái định lực nó cũng là nó phản ảnh lại cái trình độ của phước báo của quý vị. The more blessings you have, the higher your level of samadhi that you can attain. Phước báo quý vị càng nhiều thì cái định lực quý vị có thể đạt tới nó cao hơn. And therefore, if you say that you should be greedy to build more blessings, then quý vị nói tôi nên tham muốn được nhiều phước hơn, eventually will translate into an increased level of samadhi. That's called improvement. Thành ra cái việc mà tham được nhiều phước hơn đó, nó cuối cùng nó sẽ phản ảnh lại đó, là cái định lực quý vị sẽ tăng trưởng. The blessings we are teaching you are not worldly blessings, are transcendental blessings. Cái phước chúng tôi dạy quý vị, tham có là phước mà là xuất thế, đừng tham là phước thế gian này. Okay? We're teaching you to be greedy for transcendental blessings, unconditional blessings. Don't be greedy for worldly blessings. Đừng có tham những loại phước của thế gian này. Don't be greedy. See, that's a difference, a huge difference between our Chan school and all the other religions. Cái thiền tông mình khác ở những cái tôn giáo khác vậy đó. The other religions are encouraging you to be greedy for worldly blessings. Những cái tôn giáo khác đó, họ tất cả tôn giáo, all the other religions, by the way, okay, from our perspective, teach you to be greedy for worldly blessings. Tất cả những tôn giáo khác đều dạy cái vị, khuyến khích cái vị tham những cái lợi phước thế gian, which is not beneficial for you at all. Những cái phước thế gian này nó tai hại dễ sợ, very very dangerous to you. For example, ví dụ, okay, ví dụ. If you have worldly blessing, cái vị có phước báo đó, you hear so many stories that these people who have worldly blessings, they want riches, they want kingdoms. Cái vị biết những cái người mà có cái lúc ta trồng phước báo thế gian đó, ta ao ước là sau này ta trở thành làm quốc vương, làm giàu có. Okay? Những cái all those who plant worldly blessings actually have
a desire to have such worldly desires. They want to have fame, they want to have wealth, they want to have power, they want to have kingdoms, and so forth. That's part of the worldly blessings. Or they want to be born to the heavens, hoặc họ muốn sinh vào lên cõi trời. Those are worldly blessings. Okay? And because of that, these blessings can only be used for worldly benefit. Vì lúc mà trồng chủng tử cái phước báo đó, cái phước báo này chỉ được xài cho có những cái lời của thế gian thôi. Because when you plant these blessings and you seek worldly blessings, that's all you're going to get. Is it clear? Whereas in Buddhism, when we teach you, I teach you to improve. Chúng tôi dạy cái vị là nên tiến bộ. Okay? Improve towards seeing the Buddha nature. Dạy cái vị để tiến bộ, để mà thấy kiến cái tánh. Improving for the sake of improving is still not good enough. Tiến bộ để mà tiến bộ thôi, nó vẫn chưa đủ như thường. You improve towards one end goal, to see the Buddha nature, to become a Buddha yourself. Mình tiến bộ không phải để tiến bộ không, mà tiến bộ để cuối cùng mình tiến bộ về cái hướng đó, the direction. This is so chán. Cái này là cái thiền tông rõ ràng lắm. Mình tiến bộ để đâu? Để cái hướng đó là cái hướng Phật, trở thành Phật đó. You improve and you get closer and closer towards becoming a Buddha. Only one thing, một chuyện thôi. Only one thing, that's it. Nothing else matters. Không có gì quan trọng, gì khác quan trọng gì cả. Yes. Ask, do you see any barrier to the practice when we are greedy for blessing? I don't understand the English. Do you see any barrier to the practice when we are greedy for blessings? Any barrier? Of course, there's always obstructions, there's always challenges. Whether you seek worldly blessings or you seek transcendental blessings, it's not easy to do. And that's part of the process. If you are greedy for worldly blessings, you develop worldly knowledge. If you're greedy for transcendental blessings, you have to develop the knowledge and the wisdom to resolve those obstructions. That's how wisdom comes about. Thành ra nói là nếu mình như vậy thì khi mình tham cái phước báo mà xuất thế như vậy, không phải là mình có sự cản trở không? Thế nó đương nhiên có rồi. Cái vì lúc mà tham cái loại phước thế gian này, phước báo thế gian này, thì đương nhiên cái vị phải có sự cản trở chứ. Okay? Thì cái việc bỏ tâm huyết mình ra để mà phát triển cái sự hiểu biết, cái kinh nghiệm để mà đạt được, vượt qua những cái chướng ngại đó, thì cái đó cái vị mới có sự thành tựu được. Okay? Thì cái phước xuất thế đó cũng như vậy. Cái vị muốn cái phước xuất thế thì cái vị phải bỏ tâm huyết mình ra để mà giải quyết những cái trở ngại, cái chướng ngại, những cái khó khăn của mình. Thì như vậy mới phát triển được cái phước xuất thế và đồng thời phát triển cái trí huệ xuất thế luôn nữa. Còn cái bên kia nó phát triển cái phước báo thế gian mà chỉ phát triển được cái tri kiến thế gian thôi, kinh nghiệm thế gian thôi, không thể nào không có cái trí huệ ở trong đó. It's no wisdom. Worldly knowledge versus transcendental wisdom. Yes. I have heard of lay people fight over offering a Buddha statue to a newly established temple. So what is the question? The internet say that the comment, what they mean from that is they have heard of lay people fight over that Buddha statue. Did you hear the complete story? They fought over the Buddha statues. Is it for what purpose? Most of the Chinese I know, most of the people I know would fight over statues in order to gain blessings. They're not interested in transcendental blessings. They only wanted more blessings. Yes, they get a lot more blessings. Okay?
because the teacher never taught them properly. Có những cái hỏi là gì chứ, có người ta giành giật cúng tượng, cúng cho chùa thì nó có cái gì hay ho, thì nói hay ho không hay ho là chuyện của người ta. Cái chuyện mình phải hỏi là lúc người ta thành giành giật nhau như vậy, mục tiêu họ là gì? Những đại đa số những người mà giành giật nhau như vậy là tại vì họ muốn cầu được cái phước báu của thế gian này. Chẳng hạn như thầy biết nhiều người tới cúng như Ngài Tiến Hóa vì tham cái phước thế gian, nhưng không phải là nó ở đây là ông Bồ Tát, mình tới cúng Bồ Tát nhiều phước dễ sợ lắm. For example, I know a lot of people after my master died, Master YongHua died, they realize, they tell each other, now that he's dead, you know that he was a great bodhisattva. Nói là bây giờ ông Tiến Hóa chết rồi thì tôi nói thiệt quý vị nghe, ông Tiến Hóa là một vị đại Bồ Tát đó. Ok? Trời ơi, tại sao không chịu tới cúng cái phước, cái đại Bồ Tát nó phước lớn dễ sợ lắm. And now you know you should go make offerings to him because you get a lot of blessings. More so and then you make offerings to Wei Mountain Temple. Đương nhiên cúng Ngài Tương Hóa nhiều hơn là cúng cho Lưu Sơn Tự rồi. Ok? Thì ai cũng đổ xô tới bên kia để mà cúng, tại vì nó nhiều phước hơn. And they all went over there in order to plant more blessings. Okay. Giống bây giờ mình cúng cái tượng cho Ngài Hòa Thượng Tiên Hóa đi, mình không biết cúng, mình không biết ổng là một vị Bồ Tát, mình tự nhiên mà phát tâm mình cúng nó, thì cái phước báo nó ra làm sao? Rồi bây giờ mình thì cái tâm mình lúc mình cúng, cái tâm mình cầu cái gì nó rất quan trọng. Cái tôn giáo khác, ta cúng dường, ta xây chùa, ta xây nhà thờ, ta cầu cái phước báo của họ cầu lên trời, họ cầu được sung sướng, họ cầu được vợ con, họ cầu được giàu sang. Ok, cái đó gọi là phước thế gian. Lúc cái tâm quý vị mà cúng dường nó quan trọng dễ sợ. What matters is that when you make an offering, what is your mind? You create blessings. What is your purpose? In your mind says, I create blessings in order for me to become a king in the future. Okay? So that's why in Buddhism, people say, I recite the Shranga mantra because in the future, I can become an emperor. Chẳng hạn như bên Phật giáo mình, Ngài Tiểu Ngọc Ngài dạy, Phật giáo mình dạy là quý vị mà trì cái chú Lăng Nghiêm đó, trong tương lai trở thành hoàng đế. Tụng mỗi ngày á, một biến đó là mấy ông sư, mấy cái người đó họ đọa địa ngục trước, rồi sau họ trở nên làm hoàng đế sau. So what happened to the monks and nuns? Okay, this is our trade secret. We recite the Shranga mantra in a morning ceremony. Okay, buổi sáng đi dậy, thức dậy 3-4 giờ sáng để tụng chú Lăng Nghiêm cái đã. Vì như vậy mỗi ngày mà tụng như vậy đó, trong tương lai sẽ thành làm hoàng đế, chắc chắn là như vậy. If you recite Shranga mantra once every day, you will become an emperor. And that is why these monks and nuns, they will fall to the hell first, and then once they get out of the hell, they become an emperor. Những đại đa số những thầy cô đó, khi mà họ chết, họ sẽ đọa xuống làm địa ngục cái đã. Sau khi thoát địa ngục rồi đó, sẽ làm hoàng đế. Okay? It's because they don't realize that they're seeking these worldly blessings. Tại họ tham những phước báo như vậy, phước báo thế gian như vậy. Ok? Thành ra cái tâm quý vị lúc mà quý vị cúng dường, quý vị tu cái tụng cái thần chú cũng như vậy. When you recite the mantra, you plant blessings. The kind of blessings are generated depends on your mindset, on your purpose. Why are you doing this? Thành cái tâm quý vị lúc mà cúng dường, lúc tạo phước đó là mục tiêu là gì đó, nó sẽ tạo ra cái loại phước báo thế gian hoặc là phước báo xuất thế. Is that clear? Okay. Why do we teach you to create transcendental blessings? Tại sao chúng ta dạy người Phật tử, người đi theo tu đó nên tạo phước xuất thế? Because tại vì transcendental blessings include worldly blessings. Tại vì cái pháp xuất thế đó, cái phước xuất thế đó, nó bao gồm luôn cái phước thế gian nữa.
Meaning nghĩa là sao? Nghĩa là chẳng hạn như có biết bao nhiêu trong kệ quỳ nghe chuyện Bồ Tát, Phật Bồ Tát, you heard of many chant masters or Buddhas and Bodhisattvas, hoặc mấy thiền sư. They are kings, princes. Họ thiền sư, Phật Bồ Tát đó, họ sinh ra làm hoàng tử, làm vua. Okay? And then so that's worldly blessing. Cái đó là phước thế gian. Yes or no? Đúng không? Vua, hoàng tử là phước thế gian. Siddhartha, Gautama, Buddha, ngài Tất Đạt Đa, ngài Cù Đàm là làm vua, là rõ ràng là phước thế gian. But it's only a small part of the transcendental blessings for them to become a Buddha, to become enlightened. Mặc dầu như vậy, những cái phước thế gian đó nó nhỏ quá đây, là không thể nào lung đạt cái tâm cái người để họ thay vì tham cái ngôi vàng, tham cái sung sướng, tham mỹ nữ, tham đồ ăn ngon, mà họ coi thường những chuyện đó. Tại những cái phước đó nhỏ quá so với phước mà thành Phật họ có sẵn trong đó rồi. That's why comparatively speaking, the blessings that they have right there, when they become a Buddha, when they become a king, an emperor, they get to enjoy the 40,000 wives. Okay, 40,000 wives. Don't you know? Quý vị biết họ có vợ 4 vạn mùa vợ, biết không? You know that? You didn't know that? They have 40,000 wives and 100,000 children. Nó có 4 vạn mùa vợ, 10 vạn con trai. 100,000 princes. It does not. We're not counting princesses yet. Chưa tính công chúa, mới tính hoàng tử thôi. It's true. Many Buddhas are like that. Biết bao nhiêu Phật đã như vậy đó. It's true. It's not health. They're all 40,000 wives are all happy together. 4 vạn cái mùa vợ đó nó rất thương yêu nhau, đối xử nhau như là chị em vậy. They treat each other like sisters. It's worldly blessing. Đó là phước báo thế gian. Agree, disagree? I bet you none of you ever could even dream of having 10,000 wives, let alone 40,000 wives. Cái vị đài sao quý vị đừng mơ mộng, đừng tưởng đâu, đừng nghĩ, đừng dám mơ, không dám mơ mình có được 2 vợ đẹp, khoảng gì nói 1 vạn mùa vợ đẹp nữa, đúng không? Người ta sướng như vậy. They have 10,000 wives, oh la la. Vợ nhiều như vậy mà thương yêu nhau nữa. Ok, mà như vậy vẫn không bị bị tán loạn, mà vẫn dám bỏ hết tất cả mình làm đi tu như thường. Có nghĩa là cái phước báo xuất thế họ nó mạnh hơn phước báo hữu lậu của họ nhiều. Okay, that shows to prove to you these people, the Buddhas and Bodhisattvas, they become emperors. They have loving wives. Lots of loving wives, lots of filial children, and yet they still are able to leave everything and cultivate and become Buddhas. It goes to prove transcendental blessings are far, far more powerful than worldly blessings. Worldly blessings are contained within transcendental blessings. Cái phước xuất thế đó, phước báo xuất thế đó, nó bao gồm cái phước báo thế gian luôn. So I'm asking you, now you know that, would you rather plan transcendental blessings or worldly blessings? Bây giờ quý vị biết như vậy, would you rather become a Buddha with 40,000 wives? Yes. Then a king with only 10 wives? Come on. Quý vị thấy rõ ràng, chứng minh quý vị thấy mình có phước xuất thế, sau mình có vợ mà có 4 vạn mùa vợ, còn hơn có được 2 mùa vợ, nó cãi nhau chí chóe. See?
So it goes to prove to you, I just proved to you, transcendental blessings. This is in the scriptures, Buddhist scriptures. Cái kinh điển mà Phật giáo nhiều cái chuyện này lắm. So many Buddhas and Bodhisattvas are like that. Biết bao nhiêu Phật Bồ Tát như vậy. Yes or no? So to me personally, since I know that, I advocating you should have transcendental blessings. Thành ra thầy khuyên quý vị đó, mình nên tìm cái phước xuất thế, because you're not missing anything. Cái phước xuất thế nó hay rồi đó, mình không thiếu thốn gì hết đó. It's the truth, because if transcendental blessings are lacking in worldly rewards, then you can be tempted, and you will not be able to resist the worldly desires. Tại sự thật, quý vị biết không? Cái này sự thật của cái thế gian này á. Nếu như cái phước báo xuất thế quý vị mà nó không đủ phước báo thế gian đó, thì quý vị không thể nào mà không bị lay chuyển được hết. Cái phước xuất thế mà có hết rồi thì cái phước thế gian mà không thể nào lay chuyển quý vị được. Is it clear? Is it clear to you? Agree, disagree? Transcendental blessings has plenty more worldly blessings in there. Cái phước báo xuất thế mà nó vô lượng vô biên phước báo thế gian ở trong đó. Yes, the internet is unimpressed. Cái tụi vòng ở trên vòng nó mạng nó rất là bất mãn cái chuyện này. Yes. Why do I feel like when we are greedy for blessing, we are not helping others for the sake of others, but for our own sake, like we are not able to open our compassionate heart yet? Because your teacher hasn't taught you how the proper form of greed. Nói tại sao tôi thấy tôi tham lam nhưng mà tôi thấy tôi hổ thẹn, tôi thấy tôi không xứng đáng tu hành. Tôi nói đâu có. Cái này có ông thầy dạy cách tham đúng với là tham sai. There's a proper greed and improper greed. If you feel it's improper, it's because you feel bad, it's because you have the improper greed. Tham lam mà khó chịu, bẽn lẽn đó tại vì cái việc có lòng tham là lòng tham trật. Còn tham đúng đó, if you have the proper greed, you'll be so happy, so much happier. Mà tham làm đúng, trời ơi hạnh phúc dễ sợ lắm. Without seeking to be happy. Không tìm hạnh phúc mà vẫn hạnh phúc hơn. In other words, if you greedy and you taught and you taught how to generate transcendental blessings, okay? Because of the greed of transcendental blessings, you'll be happier than you were to go after worldly blessings. Nói cách khác, okay? Những người mà biết tham lam về cái phước báo thế gian xuất thế đó, thì quý vị sẽ có sung sướng và thỏa mãn hơn là chạy theo cái phước báo của thế gian. You'll be a lot more satisfied than chasing after than being greedy for worldly blessings. You just didn't know, that's all. Quý vị không biết chuyện đó thôi. Because your teacher never was able to differentiate and explain to you the difference between worldly and transcendental blessings. Tại vì ông thầy quý vị đó, không ai dạy quý vị rõ ràng cái sự khác biệt giữa phước thế gian và phước xuất thế. Because what happens is that personally, I lucked out. Thì như cái cá nhân thầy may mắn ở chỗ I started practicing Buddhism under a monk who only teaches transcendental blessings. Thầy may mắn là lúc bắt đầu vào tu đó, mà không biết ất giáp gì hết á, mà bỗng nhiên gặp cái ông sư mà ông chỉ dạy phước báo xuất thế thôi. So I never wasted time, không phí thời giờ mình. That's all. And then later, after I understood transcendental blessings and looked at the other monks and nuns who taught worldly blessings, I said, oh wow, that's why they struggle so much. Ngược lại sau thầy mới thấy là những cái người ni sư khác, sư hay là ni khác mà họ dạy đệ tử họ mà khuyên này khuyên nọ, họ mới thấy rõ ràng là họ chỉ dạy cái phước thế gian thôi, họ không dạy phước xuất thế. Thành ra Phật tử họ cứ lẹt đẹt hoài. That is why there's a difference between such students who only are taught to plant worldly blessings
Okay? And the students who are taught to plant transcendental blessings. Sự khác biệt một trời mưa với day and night. Okay, lots of questions. Nói phước, ai cũng nói thầy. Yes, ma'am. This is change the venue. And the one in the back here. Every day, but you don't think of it as worldly or transcendental. What does that do? If you recite the mantra, which you plant blessings, so you just start first, okay, by understanding that you want to plant transcendental blessings. And thứ nhất, this maybe will answer the question on the internet because it's not what they used to seeing, the hearing, okay? You first have to be aware of the fact that blessings, in order to cultivate, okay, are called transcendental blessings. Thứ nhất, khi mình muốn tu đó, hãy trồng phước để mà tu. Phước tu là phước xuất thế. It's only one kind of blessing, is to help you transcend, okay, all this mess. All right? So you need to understand that. Okay, number one. Okay. If once you understand that, you look at the other approach, you see, oh, that's worldly blessings, that is nonsense. Okay, thành quý vị khi mà hiểu được dạy, when you are taught those dharmas how to create transcendental blessings, thì quý vị được dạy cái phương pháp để mà tạo cái phước xuất thế đó. Okay? Well, and you follow the instruction. Quý làm như vậy đó. Once you have transcendental blessings, then you're able to see that, oh, that's not transcendental blessing, that's worldly blessing. Khi vì có phước xuất thế rồi mới nhận được cái phước, nhận ra được những cái phước thế gian của nó. And you no longer are tempted by that. Không còn tham nữa. Is it clear? That's the first step. Đầu tiên phải như vậy. Okay? And then it takes different degrees. Nó có cái trình độ khác nhau. You have to begin that you want to generate transcendental blessings. Okay? Once you have some, okay, then you'll be taught how to better generate them. Khi mà quý vị có phước báo xuất thế rồi, quý vị mới được dạy làm sao mà tạo phước nhiều hơn nữa. It takes money to make money. Yes. Mình phải cần cái vốn mình mới làm được ra tiền nữa, chứ không có tiền sao đòi làm vốn được. Yes or no? It's common sense. Ai cũng vậy á. Mình có tiền, phải bỏ vốn ra mới làm ra tiền được, đẻ ra tiền được. Thì bên này cũng vậy, mình phải có cái phước xuất thế, báo xuất thế cái đã. Phước báo xuất thế, mình mới tạo thêm được nhiều hơn nữa. You can't say that I want to create a limitless transcendental blessing right away. It's not possible. Not to you. Not the way you go about it. Okay? So for example, how do you create more effectively more transcendental blessings? So the process is that as you create transcendental blessing, cái vấn đề là quý vị khi mà tạo có phước xuất thế rồi đó. Okay? This is what naturally happens. Chuyện nó xảy ra như vậy rất tự nhiên. You naturally become less greedy. Cũng như bớt tham tự động. Yes? Đúng không? For example, I keep on making fun of my student. I said, I give you the best tea, okay, that money can buy because it's given to us, okay, so that you're no longer greedy for low-level teas. Giống như thầy nó chọc học trò, thầy nói, ta cho tụi bay uống cái trà này ngon, là trà này mắc tiền mà tụi bay mua không nổi đâu, không có tiền mua nổi đâu, okay. Để thì gì? Để tụi bay khi mà không còn tham những cái loại trà mà dở nữa, okay. Thì cái đó quý vị thấy, đó rõ ràng cái phước báo nó giúp quý vị bớt cái lòng tham. You see, you have blessings to be able to taste these fancy tea. That means you have the blessings already, okay, and that enables you to shield you from greed for lower level of tea.
Yes, thành quý vị em, khi mà có phước báo và hưởng cái loại là trà tốt rồi thì còn tham là trà xấu làm cái gì nữa? Thì tự động á, cái phước báo mình có, mình bớt lòng tham. So I goes to prove to you that the more blessing you have, the less greedy you become. The more transcendental blessing you have, the less greedy you become. Thành có càng nhiều phước báo xuất thế thì càng bớt tham lam chuyện đấy. Yes. She say she still don't understand what is meant by transcendental blessings. Can you give an example of transcendental blessings? You have to ask your teacher. Okay, it's part of the training is that the teacher have to understand, have to have generated and successfully generated transcendental blessings before they can teach you. Người ta hỏi phước làm phải tạo phước xuất thế. Tao nói phước xuất thế là phải do ông thầy, tìm ông thầy mà dạy. Ông thầy đã từng tạo rồi, đã biết cách tạo rồi mới dạy cái vị được. Okay? So for example, an example they ask for. Okay? Như cho ví dụ. Okay? If you give $1, put a donation box in a donation box $1. Chẳng như quý vị lấy một cái đồng tiền á, để vào thùng phước sương. Your mind should be saying, I make an offering to Triple Jewel and may this blessing generated will help me become a Buddha. And that's transcendental blessings. So the purpose, this person has not been taught properly. It's the mindset that you have when you make that. You want to create the blessings, whether it's working, whether it's make a donation. You say, I donate it in order for the purpose of transcendental pursuits, not for worldly benefits. Thành lúc quý vị tạo bước đầu tiên là quý vị lúc mà cúng dường đó, hoặc là làm công đó, thì cứ nói tôi muốn làm cái chuyện này để tạo cái phước xuất thế, chứ không phải để tạo cái sự sung sướng thế gian này. Does it help? That's fundamental right there. That's the first step. Okay? And once you have more transcendental blessings, then you'll be learned, you naturally will be taught how to generate them better. Là khi quý vị có phước rồi, tự động được dạy cách mà tạo phước nhiều hơn nữa. Okay? That's step number 2. Đó là trường hợp thứ nhì. Tell me of how many places you can find that keeps on, that emphasizes this. Thầy hỏi quý vị có bao nhiêu chỗ chùa quý vị biết mà dạy quý vị những cái chuyện này. It's so fundamental. Cái đây là cái căn bản của tu hành. Fundamentals, the fundamentals of cultivation. If you don't have transcendental blessings, you cannot cultivate the transcendental dharma. Quý vị không có phước xuất thế đó, quý vị không thể nào tu được pháp xuất thế được hết. Not possible, không thể nào có được hết. Okay? So you have to be taught. Your teacher has to teach you how to do it. Thành ra ông thầy đó, cái bà cô đó phải dạy quý vị cái chuyện này. Meaning, what does it mean teach? Dạy nghĩa là sao? Like tonight, ngày hôm nay này. Okay? Have to tell you, this is what you do, this is what you don't do. Nên làm cái này, không nên làm cái nọ. It's very specific. All right? So the question is, suppose I just recite the mantra without like I get up in the morning, do morning ceremony, recite the mantra. Chẳng hạn người nói, vậy buổi sáng mà tôi thức dậy, tôi đi tụng kinh chú Lăng Nghiêm là cái phước là phước xuất thế, phước thế gian. So what kind of blessing is that? Is it transcendental or is it worldly? Okay. In this case here, for her case in particular, trường hợp cô này nó khác. It's different for her case. In her case, if she's sleepy, it's worldly. Nếu mà ngáy ngủ là thế gian pháp. Because she says, I can't stand this. Trời ơi, buồn ngủ quá. I can't. Can we hurry up? Mình tạo tùng lẹ được không? Can we go? I used to do that, by the way. I was one of the novice. Lúc cái thầy làm sa di đó.
The Caucasian monk was never there. He has to travel. Hồi đó ông sư mà trong chùa đó, ông sếp của thầy đó là đi ra ngoài chùa hoài. So in the morning he says, "You better do morning ceremony." He said, "Yes, sir." Nói là buổi sáng mà phải tụng cung phu khuya. No problem. I got up. I did the morning ceremony in 5 minutes. Thầy nói không vấn đề gì hết đó. Thầy làm cái công phu khuya 5 phút làm xong ngay lập tức. I was that fast. Làm lẹ dễ sợ lắm. And what did I do? 5 minutes and I went to bed. Không đi ngủ tiếp. That's worldly blessing. Rõ ràng phước là phước thế gian. Agree, disagree? Đúng không? Because you do all that with the purpose to serve yourself. Cái việc làm cái tạo cái đó để cho mình phục vụ cho mình thôi. That's worldly, clearly. Cái đó là rõ ràng là phước thế gian rồi, right? You serve yourself, that's worldly. On the other hand, if you recite, you do the morning ceremony as you are told, nhớ cái việc ngược lại, tu theo trong chùa mà theo cái chương trình của chùa. And our temple is slightly different. Cái chùa mình nó khác. Okay? Our temple, when we do these ceremonies, the purpose is to generate transcendental blessings for you. Cái chùa chúng tôi đó làm cái lễ để giúp quý vị tạo cái phước xuất thế. Never about worldly blessing. Không bao giờ thèm tạo cái phước thế gian ấy. We actually have a little bit of contempt of worldly blessing. Chúng tôi hơi kinh thường cái pháp mà phước thế gian tí. Not good enough for us. Không xứng đáng với chúng tôi. Okay. Does it answer your question, ma'am? So the purpose, the schedule in our particular temple is to generate transcendental blessings. And if you don't, you'll be chastised. You'll be punished. And we enjoy doing that. Và cái chùa chúng tôi chỉ tạo phước xuất thế thôi. Mà những người nào mà làm trật á, là bị mắng này, bị chửi này, bị nhiếc này, bị đánh đập này, bị hành hạ này. Mà rất là thích thú. Okay? You don't waste time. Chúng tôi không phí thời giờ. I don't want to waste your time. Okay? And that is why in our, personally, in our temple, the people who can last here are the ones that will be able to develop the mindset of creating transcendental blessings, because those are here to create worldly blessings. They don't survive. They don't last very long. Những cái người tới chùa mình mà tham cái phước thế gian đó, không ở đây lâu được đâu. Những người ở đây lâu được là toàn là tại vì họ thích tạo cái phước xuất thế đấy. Those who are staying a long haul is because they love transcendental blessings without realizing it. Okay, that's step number 2. Đó bước thứ nhì. And step number 3. Bước thứ 3. Still questions on the internet. These internet people have a lot of problems. Cái tụ mạng nó lộn xộn quá. Yes, go ahead. Someone told me that reciting mantra is good, so I did it without knowing what kind of goodness it creates. Is this transcendental or worldly blessing? It is transcendental. Because, why? It's a good question. Nếu mà tụng cái thần chú mà không biết trời trăng gì hết á, thì phước gì? Phước gì là phước xuất thế. As long as your mind is not greedy, just do what follow the instructions, okay? Then the Buddha's instructions, if you follow the Buddha's instructions, then it's transcendental. Theo cái pháp mà tu, cái pháp là Phật chế, because the Dharma, the instructions came from the Buddha. Những cái pháp chúng tôi tu là từ Phật chế ra. It's from the Buddhas and the Bodhisattvas and the Patriarchs. Những pháp chùa chúng tôi tu đó đều từ Phật, Bồ Tát và Tổ sư dạy thôi. We don't go for smaller dharma. Chúng tôi không thích mấy cái pháp nhỏ.
We have no interest. Okay? If you follow the instructions, it's transcendental. All right? Because the instruction we receive, this is why we adhere to what the patriarch taught us. We're not worried about whether people will like it or not. Okay? Why is it we recite in Chinese? Why don't we do in Vietnamese or English or something? Bởi chúng tôi theo pháp tổ sư mà dạy mà tu, chứ không ham là mình phải tụng theo tiếng Việt hoặc là tiếng Anh hoặc là tiếng Đức này nọ. It doesn't matter to us. If it's taught by the Buddhas and Bodhisattvas and the patriarch, that's what we do. Is it clear? Not because it's popular, không phải tại vì người ta thích. Not because your students come here and, oh, let's do this because it's more fun. We enjoy it more. We can't care less. Nên chúng tôi không phải làm pháp tại cái người ta thích, mà làm pháp tại vì nó tạo cái phước xuất thế nhiều nhất mình có thể tạo được. The dharmas we practice are designed by the Buddhas and Bodhisattvas and the patriarchs in order to maximize our transcendental blessings. Okay? Thành đừng có tưởng dễ đâu, tới đây mà tu được không phải là dễ đâu. You come here and you survive, you have transcendental blessings, otherwise you won't last. Không có phước xuất thế, đừng hòng ở đây được lâu đâu. Ở đây lâu đã được, tại vì càng ngày càng lâu mình càng tạo nhiều hơn nữa. The longer you stay, the more transcendental blessings you can learn how to create more effectively. That's step number 2. And number 3, cuối cùng sao? Number 3, okay? You need an awful lot of transcendental blessings. Cái việc cần biết bao nhiêu, vô lượng vô biên, cái phước xuất thế rồi mới có thể được dạy. Làm sao không còn tham được nữa. Then you'll be taught to let go your greed for transcendental blessings. Bước thứ 3 là cuối cùng sẽ được dạy cái cách để mà bỏ cái lòng tham phước xuất thế luôn nữa, mới thành Phật được. That's how you become a Buddha. So you have to go through the expedient, Buddhism is called expedient, of being greedy for the transcendental blessing before you can succeed in cultivation. And Phật giáo mình, cái phương pháp mình phải chuẩn bị bắt đầu bằng cách là mình biết tham lam cái phước xuất thế, để mà cuối cùng mình không còn tham nữa mới thành Phật được. There's a methodology behind it. Có cái phương pháp đàng hoàng. It's not haphazard at all. Không phải chuyện hời hợt đâu. There's some more internet questions. Okay, I've had it. It's too many questions. Yes, go ahead. Doing offering sangha creates great blessing. Do you get the same blessing of that by doing offering to a great monastic preacher of Christianity? No, not the same. Sorry, we better. Hỏi tôi cúng mấy cái trà mà sờ bên kia, bên nhà thờ của cái cô mà sờ Công giáo này hoặc là cúng cho mấy thầy mấy cô ở chùa Lưu Sơn Tự thì nó khác biệt nhau. Thì nói là một trời một vực, ngày với đêm. Công giáo nó nhiều hơn mình. Okay, good night everyone. No more questions, please. Yeah?